con Blujay nó khôn lắm, nó pick up the corn rồi nó đem anh đứng cái rễ cây, nó dùng cái rễ cây làm cái base, so it can break it in pieces and eat it. Thì nó dùng cái rễ cây để làm cái base, rồi nó bẻ cái hột bắp ra nhiều miếng nhỏ nó ăn. Use the root of a tree to break up the corn in pieces so they can eat it. I put a lot of corns and seeds out here so the Blujay can come and eat, entertain my cats. See, another Blujay just landed. There's another one down here. Đẹp không? Con Blujay đẹp, con trai. Con chín chim này con chim Blujay nó đang ăn bắp này con. Mấy con bồ câu quang dove nó tới đây nó ăn bắp luôn, nó hột luôn. Mèo đó là my bambino, the armchair to look at the birds outside. Kiếm chìm nữa con, kiếm chìm con, đôi với nhìn con ấy, đâu có ra được. Con wish could be out there to catch that bird, don't you? Con trai cưng, ngoài thương con, ngoài thương trai, thương trai. I'm sitting in here and working and watching the birds.